mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Phát minh y học trên website mạng y tế.vn. Mống mắt nhân tạo đầu tiên được FDA phê duyệt. Mống mắt nhân tạo Custom Flex vừa được FDA phê duyệt để cấy ghép điều trị cho người lớn và trẻ em bị khiếm khuyết mống mắt do bẩm sinh hoặc tổn thương gây ra, hay còn gọi là dị tật mống mắt. Dị tật mống mắt bẩm sinh là một rối loạn di truyền hiếm gặp. Trong đó mống mắt bị khiếm khuyết hoàn toàn hoặc một phần. Nó ảnh hưởng đến khoảng 1 trong số 50.000 đến 100.000 người ở Mỹ. Ngoài dị tật mống mắt bẩm sinh, mống mắt nhân tạo Custom Flex còn được chỉ định để điều trị các khiếm khuyết mống mắt do các nguyên nhân khác như chấn thương hoặc phẫu thuật cắt bỏ do ảo ác tính, vân vân. Khi mống mắt bị khiếm khuyết sẽ gây giảm thị lực nghiêm trọng. Người bệnh rất nhạy cảm với ánh sáng và gây mất thẩm mỹ. Sự chấp thuận của mống mắt nhân tạo Custom Flex cung cấp một phương pháp mới để điều trị các khiếm khuyết mống mắt, làm giảm độ nhạy cảm với ánh sáng và cải thiện thẩm mỹ cho bệnh nhân bị dị tật mống mắt. Bác sĩ Marvina A. Damon, FDA, cho biết, mống mắt nhân tạo được làm bằng silicon, có thể cuộn lại được và tùy chỉnh kích thước. Mống mắt nhân tạo được làm bằng silicon đạt tiêu chuẩn y tế. Mỏng, có kích thước tùy chỉnh, được tô màu cho từng bệnh nhân, có thể gập lại để chèn vào vị trí mống mắt qua một đường rạch nhỏ trên mắt. Mống mắt nhân tạo được giữ bởi tổ chức tự nhiên của mắt hoặc bằng chỉ khâu nếu cần thiết. Sự an toàn và hiệu quả của mống mắt nhân tạo Custom Flex đã được chứng minh trong một thử nghiệm lâm sàng. Trên 389 bệnh nhân người lớn và trẻ em có khiếm khuyết về mống mắt. Nghiên cứu đo lường sự tự báo cáo của bệnh nhân trong việc giảm độ nhạy cảm nặng với ánh sáng và chói sau phẫu thuật. Chất lượng cuộc sống liên quan đến sức khỏe và sự hài lòng với sự cải thiện thẩm mỹ hoặc đáp ứng khi mang mống mắt nhân tạo. Hơn 70% bệnh nhân cho biết sản phẩm đã giúp họ bớt nhạy cảm với ánh sáng và chói sau phẫu thuật, giúp chất lượng cuộc sống của họ được cải thiện hơn về cả khía cạnh sức khỏe lẫn thẩm mỹ. Ngoài ra, 94% bệnh nhân hài lòng với sản phẩm và đường rạch khi phẫu thuật. Không sử dụng mống mắt nhân tạo Custom Flex trong các trường hợp viêm màng bồ đào, kích thước mắt nhỏ bất thường, bệnh nhân đang bị bệnh về võng mạc, tăng nhãn áp mãn tính, đục thủy tinh thể do virus rubella, có bất thường mạch máu trên mống mắt, nhiễm trùng nội nhãn, phụ nữ có thai, vân vân. Nghiên cứu tìm thấy tỷ lệ thấp các tác dụng phụ liên quan đến thiết bị hoặc thủ thuật phẫu thuật. Trong nghiên cứu này, các biến chứng liên quan đến việc sử dụng thiết bị mống mắt nhân tạo Custom Flex bao gồm thiết bị chuyển động trong mắt hoặc bị chật, tăng nhãn áp, viêm mống mắt, vân vân. Các biến chứng liên quan đến thủ thuật phẫu thuật bao gồm tăng áp lực nội nhãn do rỉ máu ở mắt, phù võng mạc trung tâm và bong võng mạc, vân vân. Bảo Lâm, theo FDA. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.